Thủ tướng đề nghị Ả Rập Saudi xem xét xây dựng trung tâm dự trữ dầu thô tại Việt Nam. Thủ tướng Phạm Minh Chính hội đàm với Hoàng Thái Tử, Thủ tướng Ả Rập Saudi, đề nghị xem xét xây dựng trung tâm trung chuyển, dự trữ dầu thô và sản phẩm lọc hóa dầu tại Việt Nam. Trong cuộc hội đàm tại Riyadh chiều ngày 29 tháng 10, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Hoàng Thái Tử, Thủ tướng Ả Rập Saudi Mohammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đưa hợp tác kinh tế thành trụ cột chính trong quan hệ song phương, đưa Ả Rập Saudi trở thành một trong các nhà đầu tư hàng đầu tại Việt Nam và hướng đến nâng kim ngạch thương mại song phương lên trên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Hai thủ tướng xác định trụ cột hợp tác tương lai là đổi mới sáng tạo, chuyển đổi xanh, chuyển đổi số. Hai lãnh đạo cũng nhất trí đưa giáo dục, du lịch, lao động giao lưu nhân dân trở thành nền tảng vững chắc cho quan hệ hai nước và tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau trong các vấn đề khu vực, thế giới. Thủ tướng Phạm Minh Chính khuyến khích Ả Rập Saudi đầu tư vào các lĩnh vực, dự án chiến lược, mang tính biểu tượng, đột phá tại Việt Nam, xem xét xây dựng trung tâm trung chuyển, dự trữ dầu thô và sản phẩm lọc hóa dầu tại Việt Nam để xuất khẩu sang các thị trường khu vực Đông Nam Á. Thủ tướng cũng khuyến khích Ả Rập Saudi khai thác tiềm năng phát triển ngành Hà Lan của Việt Nam, kết nối các trung tâm đổi mới sáng tạo của hai nước, phối hợp tổ chức các triển lãm công nghệ quốc tế, hợp tác xây dựng hệ sinh thái đổi mới sáng tạo ở Việt Nam và chia sẻ kinh nghiệm xây dựng trung tâm tài chính quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh. Hoàng Thái Tử, Thủ tướng Ả Rập Saudi nhất trí với các đề xuất của Thủ tướng Phạm Minh Chính, đề nghị hai bên chỉ đạo các bộ, ngành tiếp tục trao đổi để cụ thể hóa các đề xuất hợp tác, hiện thực hóa những tiềm năng hợp tác song phương. Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đề nghị Hoàng Thái Tử, Thủ tướng và các cơ quan chức năng Ả Rập Saudi tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại nước này. Ông Mohammed bin Salman Al Saud khẳng định sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động Việt Nam ổn định cuộc sống. Ả Rập Saudi là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam tại khu vực Trung Đông, Bắc Phi với kim ngạch thương mại song phương năm 2023 đạt 2,68 tỷ đô la Mỹ, 9 tháng đầu năm đạt 2,21 tỷ đô la Mỹ. Tính đến tháng 9, Ả Rập Saudi đứng thứ 79, 148 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với 8 dự án, tổng vốn đăng ký là 8,57 triệu đô la Mỹ. Hiện có khoảng 4.000 lao động Việt Nam tại nước này. Ả Rập Saudi muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực Hà Lan. Bộ trưởng Công nghiệp và Khoáng sản Ả Rập Saudi gặp Thủ tướng Phạm Minh Chính, cho biết nước này muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực Hà Lan. Trong cuộc tiếp Bộ trưởng Công nghiệp và Khoáng sản Ả Rập Saudi Bender Al Khorafif, Chủ tịch phân ban phía Ả Rập Saudi trong Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam, Ả Rập Saudi tại thủ đô Riyadh hôm nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao các bước phát triển tích cực trong quan hệ hai nước trong 25 năm qua, đặc biệt là về kinh tế. Tuy nhiên, Thủ tướng cho rằng quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư chưa tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp. Ông đề nghị hai bên sớm đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do, Hiệp định Bảo hộ Đầu tư, Hiệp định về lao động để đưa lao động Việt Nam sang Ả Rập Saudi, Hiệp định về hợp tác văn hóa, giáo dục, đào tạo, kết nối hai nền kinh tế mạnh mẽ hơn. Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đề nghị thúc đẩy thương mại hai chiều lên 10 tỷ USD cho những năm tới, hợp tác đầu tư nhiều hơn, hiệu quả hơn nữa, kết nối văn hóa, giao lưu nhân dân tích cực hơn. Bộ trưởng Al Khorafif cho biết sẽ cùng các cơ quan hai bên thúc đẩy, mở rộng hợp tác kinh tế tương xứng với quan hệ chính trị, ngoại giao song phương, nhất là trong lĩnh vực ô tô, công nghệ cao, trang thiết bị, chế biến thực phẩm, dược phẩm, vaccine, khoáng sản và các ngành nghề khác, đặc biệt muốn thảo luận, đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực Hà Lan. Thủ tướng Phạm Minh Chính và phu nhân tới Riyadh chiều ngày 29 tháng 10, bắt đầu các hoạt động tham dự hội nghị sáng kiến đầu tư tương lai lần thứ 8, FII 8, và thăm làm việc Ả Rập Saudi đến ngày 30 tháng 10. Đây là chuyến thăm đầu tiên của người đứng đầu chính phủ Việt Nam tới Ả Rập Saudi từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1999. Đây cũng là lần đầu tiên Thủ tướng là khách mời chính và lãnh đạo cấp cao duy nhất của châu Á phát biểu tại FII 8. Ả Rập Saudi là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam tại khu vực Trung Đông, Bắc Phi với kim ngạch thương mại song phương năm 2023 đạt 2,68 tỷ đô la Mỹ, 9 tháng đầu năm đạt 2,21 tỷ đô la Mỹ. Tính đến tháng 9, Ả Rập Saudi đứng thứ 79, 148 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với 8 dự án, tổng vốn đăng ký là 8,57 triệu đô la Mỹ. Hiện có khoảng 4.000 lao động Việt Nam tại nước này.